Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, sau chặng đường dài với 5 năm phát sóng, Đấu La Đại Lục phần 1 đã dần đi tới hồi kết và không để mọi người phải chờ đợi, nhà sản xuất đã tung ra hàng loạt trailer giới thiệu nhân vật cũng như nội dung chính trong phần 2 này. Và để biết nội dung chính trong phần 2 cùng các nhân vật trong đó là như thế nào, vậy thì hãy theo dõi hết video này các bạn nha. Đầu tiên, trong phần 2 này, tiêu đề của phim sẽ là Tuyệt thế đường môn. Theo như mình đọc qua tác phẩm, ở trong phần 2, cốt truyện vẫn có chút khá giống với phần 1. Tuy nhiên, Đường Tam đã không còn là nhân vật chính. Lúc này, nhân vật chính đã được thay bằng Hoắc Vũ Hạo. Thêm nữa, theo như nhà sản xuất thông báo, trong phần 2, họ sẽ không làm như phần 1 khi thêm vào đó một số nhân vật cũng như các tình tiết mới khác với truyện gốc. Điều này theo mình là rất hợp lý, bởi vì truyện gốc của tác giả đôi khi cũng có một chút nhầm lẫn. Khi lên phim, chúng ta cần thay đổi cho chỉn chu một chút. Và trong trailer giới thiệu phần 2, nhà sản xuất đã nhá hàng với sự xuất hiện của những người thân xung quanh nhân vật chính. Và họ là ai? Chúng ta cùng nhau tìm hiểu qua một chút nha. Đầu tiên, xuất hiện trong trailer đầu tiên đó chính là cha của Hoắc Vũ Hạo. Ông là công tước Bạch Hổ Đới Hạo, hậu nhân trong 10.000 năm của Đới Mộc Bạch. Trong thời gian trai trẻ, ông quen biết Hoắc Vân Nhi, một nha hoàn của phủ công tước. Sau đó hai người dần nảy sinh tình cảm và trở thành một cặp. Bởi vậy, Đới Hạo đã quyết định cho Hoắc Vân Nhi một danh phận và cho nàng một nơi thật tốt để sinh sống. Tuy nhiên, bi kịch lại đến với Hoắc Vân Nhi khi mà thời gian sau đó, Đới Hạo phải lên đường đi biên cương trấn hải. Và cũng đúng vào thời điểm ấy, Hoắc Vũ Hạo được chào đời, thậm chí Đới Hạo còn không biết đến chuyện đó. Bởi vậy, chỉ có hai mẹ con ở phủ công tước, hai người đã bị công tước phu nhân, vợ cả của công tước Bạch Hổ chèn ép rất thê thảm. Để rồi sau đó, một thời gian vài năm sau, khi sinh Hoắc Vũ Hạo, Hoắc Vân Nhi cũng lâm bệnh nặng, cuối cùng do bị chèn ép, thế nên nàng đã qua đời. Cũng từ đây, cậu nhóc Hoắc Vũ Hạo đã quyết định buộc mình vào tinh đấu Đại Xâm Lâm tìm kiếm sức mạnh để trả thù. Và trên con đường đó, Hoắc Vũ Hạo đã may mắn gặp được Thiên Mộc Băng Tằm, hồn thú do ngủ nhiều mà đột phá 100 vạn năm. Lúc này, Thiên Mộc nó cũng đang tìm kiếm người phù hợp với mình. Bởi vậy, gặp được Hoắc Vũ Hạo, nó đang ngay lập tức tiến hành dung hợp. Để rồi sau đó, cũng nhờ có Thiên Mộc, Hoắc Vũ Hạo đã có thêm một vũ hồn nữa. Cũng từ đây, Hoắc Vũ Hạo đã có cho mình song sinh vũ hồn, cùng với đó là hồn hoàn thứ nhất có niên hạn 100 vạn năm. Tuy vậy, thời gian đầu do Thiên Mộc phong ấn sức mạnh của hồn hoàn, thế nên Hoắc Vũ Hạo vẫn còn khá yếu ớt. Bởi vậy, muốn xông pha tinh đấu Đại Xâm Lâm là không thể. Cũng bởi vậy tại đây, cậu ấy đã gặp phải rất nhiều nguy hiểm. Rất may, trong những lần nguy hiểm đó, cậu ấy đã gặp được những người bạn tốt. Cũng từ đây, Hoắc Vũ Hạo và những người bạn đã trở thành sử lai khắc thức quái mạnh nhất sau thế hệ của Đường Tam khi trước. Trong trailer lần này, đã có 5 thành viên được tiết lộ. Đầu tiên, đó chính là Bối Bối, lão đại trong thức quái sử lai khắc. Anh có võ hồn Lam Địa Phách Vương Long, thực lực vô cùng cường đại. Tiếp theo, sau Bối Bối sẽ là Hòa Thái Đầu, anh chàng có võ hồn cực kỳ đặc biệt, thế nhưng mạnh nhất lại chính là sử dụng hồn đạo khí. Tiếp đến sau Hòa Thái Đầu sẽ là Tiêu Tiêu, cô nàng có vóc người nhỏ nhắn đáng yêu, vũ hồn là một cái đỉnh thuộc hệ phụ trợ. Kế tiếp, sau Tiêu Tiêu sẽ là Giang Nam Nam, cô nàng sở hữu vũ hồn nhu cốt thỏ xinh đẹp và cao ngạo. Và cuối cùng, thành viên thứ 5 xuất hiện trong trailer lần này, đó chính là Từ Tam Thạch, một tên công tử chính hiệu. Anh ta sở hữu cho mình vũ hồn huyền quy, vũ hồn hệ phòng ngự mạnh nhất đại lục thời điểm hiện tại. Có thể nói, với đoàn đội như thế này, đây đã là một cái tổ hợp mạnh nhất và hoàn hảo nhất, cho dù là thất quái đời đầu cũng không được bố trí hoàn hảo như vậy. Cuối cùng, xuất hiện ở video ngày hôm nay, đó chính là Mục Lão, Mục Ân hay Long Thần Đấu La, một nhân vật được mình khá yêu thích. Đầu tiên, Mục Lão chính là vị trưởng của Học viện Sử Lai Khắc. Ngoài ra, Mục Lão còn là sư phụ của Hoắc Vũ Hạo và ông cố của Bối Bối, lão đại trong thất quái. Sở hữu võ hồn biến dị là Quang Minh Thánh Long, cùng với đó hồn lực cao tới 99 cấp. Vào thời trai trẻ, ông từ làm mưa làm gió trên khắp đại lục. Có thể nói, Long Thần Đấu La là một nhân vật cực mạnh. Tuy vậy, số phận của ông lại không được may mắn cho lắm. Như vậy, chúng ta đã tìm hiểu được khá nhiều thông tin về nhân vật trong Đấu La Đại Lục 2 rồi đúng không các bạn? Và để biết thêm nhiều hơn về phần 2 này, hãy nhấn đăng ký kênh để biết thêm trong những bài viết tiếp theo nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!